5 loài hoa dễ trồng hỗ trợ kiểm soát đường huyết. Đậu biếc. Trà đậu biếc có thể ngăn ngừa lượng đường trong máu tăng đột biến và hỗ trợ tiêu hóa. Nó cũng cải thiện sự tiết insulin và điều chỉnh quá trình chuyển hóa glucose. Dâm bụt. Cây hoa dâm bụt màu đỏ tươi có vị ngọt và chua, nổi tiếng với đặc tính hạ đường huyết. Ngoài ra, khoáng chất, chất chống oxy hóa và flavonoid trong hoa dâm bụt giúp cải thiện trao đổi chất, có lợi trong quá trình giảm cân. Hoa chuối. Hoa chuối có chỉ số đường huyết thấp, hàm lượng chất xơ và chất chống oxy hóa cao. Loại hoa này có thể được thêm vào chế độ ăn uống dưới dạng salad, cà ri hoặc súp. Dừa cạn. Dừa cạn có thể giúp giảm lượng đường trong máu. Tuy nhiên, dùng chúng chung với thuốc trị tiểu đường sẽ không an toàn và có thể làm giảm lượng đường trong máu một cách nguy hiểm. Thực dược. Hoa thực dược có đặc tính dược liệu, đặc biệt là đối với người tiểu đường. Cánh hoa có 3 phân tử có thể kiểm soát bệnh tiểu đường. Hoa thực dược có mutein, một flavonoid trong chế độ ăn uống, giúp giảm viêm não và cải thiện lượng đường trong máu ở những người tiền tiểu đường và tiểu đường type 2.